Đây là mấy anh em mình chuẩn bị đi sẵn nha các bạn. Hiện tại mấy anh em mình đang ở Sóc Trăng. Đây là một giao lưu với anh Đắm Nguyễn này nữa các bạn. Con Châu, Tiến Đạt, Trung Cô Nhí rồi với Văn Khang. Này mấy anh em mình đi khá đông nha các bạn. Quá trời luôn. Không biết sẵn được chi không rồi chút xíu nữa mấy anh em mình quay cho anh em bạn xem. Đông dữ. Có anh Vinh nữa. Quá trời đông mà.